Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Đêm khuya, khi đang say ngủ, tôi bị đánh thức bởi âm thanh rít gào chói tai, kéo tôi vào một thế giới quái dị đầy những câu chuyện kỳ bí. Ở đây, nếu chiến thắng, bạn sẽ nhận được phần thưởng tiền mặt hàng triệu. Nếu thua, mạng sống sẽ không còn. Câu chuyện đầu tiên được mở ra là tại ký túc xá. Hãy đọc kỹ các quy tắc thận hư, đại bạch, thận viêm và dương ủy. Cùng chia sẻ phòng ngủ với bạn. Nhưng phòng ký túc chỉ có 5 người. Bạn có thể tin tưởng thận hư vô điều kiện. Với điều kiện hắn ta phải đeo sợi dây đỏ trên tay, bàn học và giường của bạn bị đảo ngược. Không tồn tại tình huống nào bạn ngủ trên bàn học. Đúng 10 giờ tối phải tắt đèn, khóa chặt cửa sổ và cửa ra vào, kể cả cửa ban công. Sau khi tắt đèn, quản lý ký túc sẽ kiểm tra phòng. Dù có chuyện gì xảy ra, không được bật đèn, không được mở cửa. Nếu bạn cùng phòng mở cửa, đừng ngăn cản họ bằng bất kỳ cách nào. Bạn nuôi một con mèo trắng trong phòng. Nếu mắt nó chuyển sang màu xanh, hãy lập tức dớt nó. Hãy nhớ, ký túc xá không phải nơi an toàn tuyệt đối. Chuyện này là sao đây? Dương Lạc Đa nằm trên giường với vẻ mơ màng. Tôi nghe thấy tiếng của bạn cùng phòng, trong lòng tràn ngập bất an, dùng hết sức để mở mắt. Nhưng vô ích. Trong cơn mơ hồ, tôi thấy một bóng đen có dáng người tiến sát vào ngực anh ấy. Tiếp đó là âm thanh rít gào cực kỳ chói tai, như hàng ngàn linh hồn đang than khóc. Khi tôi mở mắt lần nữa, phát hiện mình đang đứng trên ban công. Những ký ức không thuộc về tôi nhanh chóng xâm chiếm tâm trí. Một giọng nói máy móc lạnh lùng vang lên trong đầu tôi. Nghe thấy giọng nói trong đầu, tôi lập tức suy nghĩ nhanh như chớp, cố gắng phân tích từng quy tắc phi thực tế kia. Cách bố trí trong ký túc giống hệt thời đại học. Phòng 6 người tiêu chuẩn, chỉ là giường đối diện với tôi trông rất kỳ lạ. Đúng như quy tắc đã nói, cả chiếc giường đó bị đảo ngược. Giường của tôi nằm ở vị trí số 1, gần cửa ký túc xá, phía bên phải. Hiện tại, ngoại trừ giường số 2, các giường khác đều kiểu trên giường, dưới bàn học. Ký túc xá có tổng cộng 2 công tắc đèn. Công tắc bật đèn nằm bên phải tường, tức là ngay dưới giường của tôi. Từ khoảng cách này mà nói, bật đèn từ trên giường không phải việc khó. Nhưng công tắc tắt đèn lại nằm bên trái tường, chính là phía dưới giường số 6. Trông có vẻ hơi bất tiện. Công tắc bật đèn và tắt đèn lại tách biệt. Thật lạ lùng. Phơi đồ xong thì nhanh lên giường. Sắp kiểm tra ký túc rồi đó. Lúc này tôi mới để ý đến đống đồ ướt sũng trong tay và nước chảy tràn đầy sàn nhà. Tôi vội nói, xin lỗi nhé. Tôi hơi lờ đãng, để tôi phơi đồ xong rồi sẽ dọn sạch. Giờ này là mấy giờ rồi, đừng làm rối nữa. Phơi đồ xong thì nhanh lên giường đi. Chẳng mấy mà tắt đèn đâu, mai đồ sẽ tự khô thôi mà. Mai tự nó khô à, tôi lẩm bẩm. Tôi nhìn ra ngoài trời, gió giật mạnh. Câu nói của anh ấy khiến tôi nghi ngờ. Nhìn đồng hồ treo tường, 9 giờ 55 phút, chỉ còn 5 phút trước khi tắt đèn. Dù muốn lau sàn, thời gian cũng không còn đủ. Hệ thống chưa đưa ra yêu cầu để qua cửa. Tốt nhất cứ làm theo quy tắc đã được đặt ra. Ít nhất cũng giữ được mạng nhỏ. Nghe những lời trò chuyện của các bạn cùng phòng, tôi dần nhận ra, có lẽ những người này không phải là con người thật. Nói cách khác, họ có thể chỉ là một phần của các quy tắc. Nếu họ là các nhân vật trong quy tắc, thì những người khác chính là những biến số không thể nói ra. Sau khi phơi xong quần áo, các bạn cùng phòng khác cũng lần lượt lên giường. Khi tôi cũng chuẩn bị lên giường, bất chợt nhớ ra một quy tắc, vội vã quay lại đóng cửa sổ và cửa ban công. Sen Yên nhìn tôi với vẻ bối rối, hỏi, Đa, cậu đang làm gì thế? Trời hè nóng nực thế này mà đóng cửa, cậu không thấy ngột ngạt à? Điều hòa mà, đóng cửa lại đi, không thì khí lạnh sẽ thoát hết ra ngoài mất. Bạn già của tôi này, là cậu điên hay chúng tôi điên? Trường nghèo nàn như thế này, cậu nghĩ họ sẽ lắp điều hòa cho chúng ta sao? Với ngôi trường nghèo kiết xác thế này, làm sao có thể lắp điều hòa cho cậu chứ? Đúng vậy, Đa, hôm nay cậu trông thật kỳ quái. Cứ nói mấy điều chẳng đâu vào đâu. Lúc này tôi mới nhận ra rằng ký túc xá này vốn dĩ chẳng có điều hòa. Chỉ có một chiếc quạt trần cũ kỹ với duy nhất một cánh quạt còn sót lại, đang chậm rãi quay lạch bạch.
Mở lên đi, nóng chết mất thôi. Tôi nhìn đồng hồ, đã 9 giờ 58 phút. Sắp đến giờ tắt đèn điểm danh rồi, không thể tiếp tục lãng phí thời gian được. Tôi vội chạy đến tắt đèn, rồi trèo lên giường, cười nói. Tôi vừa nhìn ra ngoài, thấy gió mạnh kinh khủng. Tôi đoán, có khi trời sắp mưa. Tôi bói thử, chắc là thế đấy. Có khả năng cao trời sẽ mưa. Ai da, tôi hét lên đau đớn. Túm lấy con mèo trắng nhỏ vừa đập vào mặt mình. Mèo, thôi đi nhé. Trông chừng con mèo của cậu đi, đừng để bị quản lý ký túc phát hiện. Dưới ánh sáng lờ mờ của trăng, tôi nhìn kỹ con vật nhỏ trên tay. Trong đầu tôi hiện lên một dòng quy tắc. Nếu mắt của con mèo chuyển sang màu xanh, hãy ngay lập tức rớt nó. Vậy thì mắt của nó vốn dĩ phải có màu gì nhỉ? Đôi mắt của con mèo nhỏ sáng rực trong đêm. Hai con ngươi màu vàng chớp chớp như đang nhìn tôi. Nhìn kỹ hơn, dường như còn mang theo một chút khinh bỉ. Đúng rồi, là khinh bỉ thật. Tôi thực sự bị một con mèo khinh bỉ. Trong lòng tôi thầm nhủ, này nhóc nhỏ, đừng tùy tiện biến đổi hình dạng nhé. Nhìn đáng yêu thế này cơ mà, tôi sao nỡ rớt em chứ? Cộc. Con mèo trắng trong lòng tôi có vẻ rất sợ hãi, nó cứ cố rúc vào người tôi. Quản lý ký túc xá này cũng sành điệu ghê, đêm hôm mà còn đi giày cao gót. Đột nhiên, tiếng bước chân dừng lại. Tôi nín thở, tim như ngừng đập. Sau đó, tiếng gõ cửa vang lên đến. Cộc cộc cộc. Mở cửa, kiểm tra phòng. Thận hư lên tiếng. Đa đa, ra mở cửa đi. Tôi lười xuống lắm. Cậu gần cửa nhất. Cậu xuống mở đi. Để tôi ra mở á, cậu đùa à? Ra mở là chết chắc đấy. Tôi đâu ngu mà gặp lúc này còn ra mở cửa. Nhưng trong quy tắc lại nói rằng có thể vô điều kiện tin tưởng Thận hư. Vô điều kiện nghĩa là kể cả khi trái ngược với quy tắc sao? Không đúng, trọng tâm phải là sợi dây đỏ. Tôi nhớ rõ trước khi tắt đèn, tay của Thận hư hoàn toàn không đeo dây đỏ. Đa đa, tiếng gõ cửa ngày càng dữ dội. Giống như ngày giây tiếp theo cánh cửa sẽ bị đá văng ra. Giằng co một lúc, Thận hư không chịu nổi nữa. Thôi thôi, đừng mong chờ đa đại gia nữa. Việc nhỏ như thế này tự chúng ta giải quyết thôi. Nói xong, cậu ấy ngồi dậy, xuống bực bội mở cửa phòng. Kết. Ánh sáng từ hành lang lọt qua khe cửa, chiếu thẳng vào mặt tôi. Tôi liên tục trấn an bản thân, đừng sợ. Đừng sợ, nhưng tim tôi vẫn đập thình thịch không ngừng. Thận hư. Đến lê đa, đa đa. Đa đa, đa đa. Thấy gọi cậu kìa. Tôi nhắm chặt mắt, không dám thở mạnh một tiếng. Thận hư tựa vào cửa phòng, mở cửa rộng thêm một chút. Vừa cười vừa nhìn giáo viên kiểm tra. Cậu ấy chỉ vào giường số 1, nói, đang ngủ ở đó rồi. Giáo viên quản lý ký túc xá thấy vậy cũng không làm khó thêm, dùng bút đánh dấu trên sổ rồi quay người rời đi. Dầm một tiếng, Thận hư mạnh tay đóng sầm cửa phòng lại. Dường như để chút cơn tức giận trong lòng, cậu ấy lạnh lùng liếc nhìn tôi, với một nụ cười đầy ẩn ý trên khóe miệng. Chỉ là tôi đang quay lưng về phía cậu ấy, nên không nhận ra điều gì bất thường. Ngược lại, chú mèo trắng trong lòng tôi như nhận thấy điều gì đó, giật mình run rẩy một chút và khẽ kêu meo. Một lúc sau, xác định giáo viên quản lý ký túc đã rời đi, tôi mới dám thở phào nhẹ nhõm. Tôi từ từ mở mắt, nhìn xuống chú mèo trắng trong lòng. Nhưng khi ánh mắt tôi chạm vào ánh mắt u ám của nó, tôi rùng mình một cái. Lẽ nào nó luôn nhìn mình như vậy sao? May mà đôi mắt vẫn chưa chuyển sang màu xanh lam, nếu không chắc tôi sẽ bị dọa chết mất. Tôi quay người lại, cẩn thận đến số người. Tính cả tôi thì trong ký túc đúng là có 6 người, nhưng quy tắc lại nói rằng chỉ có 5 người. Liệu có khả năng nào mình mới là quái vật không? Chẳng phải nếu tìm ra đủ bằng chứng, trò chơi này sẽ kết thúc sao? Với tiền đề về sợi dây đỏ, có thể hoàn toàn tin tưởng Thận hư. Đây là một chi tiết rất quan trọng. Biết đâu có thể từ miệng cậu ấy moi được thông tin gì đó.